Một trận động đất mạnh 6,9 độ Richter đã khiến đêm thi Hoa hậu châu Á, Thái Bình Dương Quốc tế 2025 tại Cebu, Philippines rơi vào hỗn loạn. Khi sân khấu rung lắc dữ dội, đèn chùm trên cao đung đưa nguy hiểm, các thí sinh hoảng sợ vội vàng bỏ chạy, trong khi khán giả cúi xuống tìm nơi trú ẩn để tránh mảnh vỡ rơi. Những hình ảnh ghi lại khoảnh khắc náo loạn nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, khiến nhiều người bàng hoàng. May mắn là toàn bộ thí sinh và nhân viên đều an toàn, song không khí sợ hãi vẫn bao trùm. Trong khi đó, chính quyền địa phương xác nhận số người thiệt mạng do trận động đất đã lên đến 69, hơn 150 người khác bị thương, và lo ngại con số sẽ tiếp tục tăng. Các chuyên gia cho biết tâm chấn nằm gần thành phố ven biển Bugo, gây thiệt hại nặng nề cho nhiều thị trấn và làng mạc trong khu vực.